Chào mừng các bạn đã trở lại với kênh Đêm Chơi Game. Ở video trước, chúng ta đã được chiêm ngưỡng những thành công rực rỡ mà hai phiên bản Batman Arkham Asylum và Arkham City đã gặt hái, đánh dấu một bước chuyển mình trong sự phát triển của dòng game siêu anh hùng. Trong video ngày hôm nay, mời các bạn cùng tiếp tục khám phá chặng đường phát triển của anh rơi trong những năm tiếp theo nhé. Đây cũng có thể được coi là thời điểm mà dòng game Batman Arkham trở nên thịnh hành nhất, khi nó bước vào thời kỳ của những hệ máy console next gen, đi kèm với những cải tiến đáng kinh ngạc. Và bây giờ, xin mời các bạn hãy cùng Đêm Chơi Game chúng tôi tiếp tục cuộc hành trình khám phá Arkhamverse nhé. Và đêm đã đến, hãy cùng chơi game nào. Sự góp mặt đặc biệt của Arkham Origins. Sau những thành công vang dội của Arkham Asylum và Arkham City, Rocksteady đã nhen nhóm một ý tưởng dài hơi về phần game thứ 3 cho trilogy Arkham. Và để cuộc hành trình của Batman có một kết thúc thật hoành tráng, họ cũng sẽ cần rất nhiều thời gian và công sức để có thể chăm chút cho đứa con cưng của mình. Và để bù đắp cho quãng thời gian thiếu vắng dòng game Batman Arkham của Rocksteady, công ty non trẻ thành lập năm 2010, Warner Bros. Game Montreal đã nhảy vào xây dựng một dự án Batman riêng biệt. Đến tháng 7 năm 2012, ý tưởng đã được phê duyệt. Tựa game mới sẽ phần nào lấy cảm hứng từ truyện tranh Batman thời kỳ Silver Age. Lấy mốc thời gian là 8 năm trước khi Arkham Asylum bắt đầu, chúng ta có một Batman trẻ trung và non kinh nghiệm, đi hành hiệp cho thành phố và có cuộc đụng độ đầu tiên với những đối thủ nặng ký sau này. Game được dự kiến lên kệ sau khoảng 2 năm phát triển. Rocksteady cũng đồng ý với việc cho phép tựa game này thuộc cùng vũ trụ với Arkhamverse. Họ chỉ yêu cầu một điều nhỏ là game của Warner Bros. Montreal sẽ không làm ảnh hưởng đến dự án mà họ đang phát triển song song. Và rồi quá trình sản xuất cũng dần đi đúng kế hoạch. Dự án được đảm nhiệm bởi một bộ sậu hoàn toàn khác. Bộ đôi Eric Holmes và Benoit Richter sẽ đảm nhiệm vai trò giám đốc sáng tạo. Bên Rocksteady là Stephen Hill. Và trong khi Kevin Conroy và Mark Hamill bận rộn với dự án của Rocksteady, thì Roger Craig-Smith và Troy Baker đã được chọn để lồng tiếng cho Batman và Joker. Rocksteady cũng đã giao cơ sở dữ liệu của hai bản game đầu cho Warner Bros. Montreal. Họ cũng đã có cơ hội làm quen khá khá với những đoạn code này thông qua quá trình tiếp xúc với bản port Batman Arkham City trên Wii U. Bối cảnh trong game lần này diễn ra trong lòng thành phố Gotham. Cụ thể hơn, chúng ta có hai quận Old Gotham, Gotham North và New Gotham. Và Old Gotham chính là Arkham City sau này được đổi tên. Trong khi người dân thành phố đang tổ chức tiệc Giáng sinh trong căn nhà của mình một cách yên bình, thì những tên tội phạm vô gia cư vẫn ở ngoài đó, tụ tập thành nhóm để đốt lửa sưởi ấm giữa thời tiết rét buốt. Theo lời Eric Holmes mô tả, thì bối cảnh Giáng sinh giống như sự giao thoa giữa thời điểm nhộn nhịp trong năm và thế giới nghiệt ngã đen tối của thành phố Gotham. Bộ giáp của Batman cũng được thay đổi ít nhiều, nó phần nào mang phong cách quân đội nhiều hơn. Dấu hiệu mới vào nghề của anh cũng được thể hiện qua việc độn giày bộ giáp một cách khá là cục xúc. Cái tên Batman cũng được đề cập rất ít trong game, để thể hiện rằng Batman hồi đó vẫn chỉ là một câu chuyện mơ hồ nửa tin nửa ngờ, được truyền miệng trong lòng thành phố Gotham. Đã có một vài ý kiến được đề xuất trong việc thể hiện sự non tay của hiệp sĩ bóng đêm trong những tháng năm hành hiệp đầu tiên. Chẳng hạn như việc anh vấp ngã trên những nóc nhà hay bỗng nhiên tự đánh mất Batarang. Tuy nhiên, ý kiến đó đã được loại bỏ. Thay vào đó, người chơi sẽ được chứng kiến diễn biến tâm lý của anh vào những năm đầu. Một Batman nóng nảy, đôi lúc hành động thật bất chấp. Số lượng những ác nhân được lên sóng lần này khá đông đảo, trải dài từ những nhân vật hạng C đến hạng A trong comic. Vì thế mà những màn đánh boss trong game cũng được xây dựng rất chỉn chu, nếu không muốn nói là hoành tráng nhất trong toàn bộ series Arkham. Cá nhân tôi đã từng rất hăng máu trong pha giao tranh đẹp mắt với Deathstroke trong phần game này. Đặc biệt, nhà phát triển đã xây dựng mối quan hệ thú vị ở những lần đầu chạm mặt giữa Batman và các ác nhân. À, tất nhiên là trừ trường hợp này nhé. Phần nhạc nền của game lần này vẫn giữ được cái vẻ ma mị, gothic vốn có của Batman, đồng thời thêm những tiếng chuông, âm thanh đặc trưng của Giáng sinh, tạo nên cảm giác đôi khi rất chill nhưng có lúc lại vô cùng hồi hộp. Những nhiệm vụ phụ trải đều khắp thành phố cũng được xây dựng vô cùng ổn áp, tạo điều kiện cho các fan có cơ hội được chạm mặt những ác nhân nổi tiếng khác như Mad Hatter, Deathshot và Anarchy. Và ngày 25 tháng 10 năm 2013, Batman Arkham Origins chính thức ra mắt trên toàn thế giới cho các hệ máy PlayStation 3, Xbox 360, Wii U và PC. Kèm theo đó là phiên bản bổ sung Batman Arkham Origins Bracket, diễn ra sau các sự kiện của phần game gốc, mang cơ chế chơi side-scrolling, được phát hành riêng cho hai hệ máy Nintendo 3DS và PlayStation Vita. Bên cạnh đó là một bản game thuần combat dành riêng cho các nền tảng iOS và Android, được NetherRealm hợp tác phát triển. DLC bổ sung cốt truyện Coco Hurt đã ra mắt ngày 22 tháng 4 năm 2014, diễn biến sau cốt truyện của phần chơi chính, nói về cuộc đụng độ giữa Mr. Freeze và Batman. Một trong những điểm khác biệt lớn nhất của Arkham Origins khi đem so với các bản tiền nhiệm chính là chế độ chơi multiplayer vô cùng mới lạ. Người chơi sẽ được chia ra thành 3 phe, lính Joker, lính Bane và Batman cùng cộng sự Robin để đối đầu nhau. Tuy vậy thì vào năm 2016, server game đã tạm ngừng hoạt động và không thể kết nối được nữa.
Thế nhưng một vài game thủ PC và PS3 đã tìm ra những cách riêng để có thể thưởng thức chế độ này. Tuy nhiên, bạn chỉ có thể chơi cùng bạn bè, chứ không thể kết nối được với người lạ nữa. Nếu như bạn muốn tìm hiểu thêm, chúng tôi sẽ để phần hướng dẫn ở comment bên dưới nhé. Tuy là một tựa game Batman khá hấp dẫn và thu hút một số lượng người hâm mộ nhất định, thế nhưng game cũng bị nhiều người đánh giá là một bước lùi nếu so với hai phiên bản trước, khi cơ chế và bối cảnh gần như copy từ Arkham City, đồng thời không có cải tiến gì đáng kể. Lý do một phần là vì Warner Bros. Montreal cũng không muốn quá mạo hiểm trong việc thay đổi lối chơi. Dàn phản diện tuy có góp mặt trong những màn đánh trùm vô cùng chất lượng, nhưng đa phần lại không ảnh hưởng đến cốt truyện về sau. Chế độ multiplayer đôi lúc cũng xảy ra tình trạng thiếu cân bằng game. Nhìn chung thì Arkham Origins vẫn xứng đáng được coi là một tựa game Batman vô cùng chất lượng mà có lẽ bất kỳ fan Batman nào cũng nên trải nghiệm. Điều đáng tiếc là cho đến thời điểm hiện tại, game vẫn chưa hề có một bản remaster để port lên console thế hệ mới, giống như những người anh em bên Rocksteady. Thay vào đó, nó vẫn giữ nguyên đồ họa cũ kỹ từ năm 2013. Pha dứt điểm của Arkham Knight. Quay trở lại với Rocksteady, tựa game của họ đã được lên kế hoạch trước khi Arkham City được ra mắt chính thức. Hãng đã nuôi hy vọng về việc sản xuất một tựa game thật hoành tráng, đồng thời đóng vai trò là kết thúc cho trilogy Batman Arkham huyền thoại. Hành trình phát triển ròng rã và đầy tham vọng đấy đã bắt đầu với một tin dữ. Paul Dini, người đã thổi hồn vào kịch bản của hai phần game trước đó, sẽ không quay trở lại tiếp tục hành trình cùng Rocksteady. Lý do được đưa ra ở đây là vì Warner Bros và Rocksteady không muốn làm việc với những tác giả freelancer như ông nữa, mà sẽ tuyển cây viết phù hợp với nhu cầu của hãng hơn. Về cá nhân Paul, thì ông luôn sẵn sàng quay trở lại cống hiến khi họ cần đến trong tương lai. Thay thế Paul lần này là Martin Lancaster, biên kịch của tựa game Crysis. Đồng thời, ông cũng đóng góp trong phần Batman Arkham VR sau này. Nhà văn của DC là Geoff Johns đã tham gia tư vấn cốt truyện cho game. Quay trở lại với phần game lần này, tuy thiếu vắng Paul Dini, nhưng những cái tên làm nên sự thành công của hai phần đầu vẫn tiếp tục trở lại hoàn thiện dự án. Chúng ta có giám đốc sáng tạo Sefton Hill với vai trò quen thuộc của mình. Thêm vào đó là bộ đôi rơi hề Kevin Conroy và Mark Hamill cũng sẽ tiếp tục thổi hồn cho hai nhân vật biểu tượng của họ. Trước sự ra mắt của những hệ máy mới như PlayStation 4 và Xbox One, Rocksteady cũng đã không ngần ngại đem những cải tiến mới nhất mà họ đã ấp ủ từ lâu vào Arkham Knight. Giờ đây Batman đã có thể đối đầu với hàng chục, hàng trăm tên địch trong một khu vực, thay vì số lượng giới hạn như những bản tiền nhiệm, đủ để cho người chơi thoải mái hòa mình vào những pha combat free flow đã mắt đã tai. Rocksteady cũng không quên nâng tầm chất lượng của hệ thống chiến đấu này, họ đã khiến nó trở nên mượt mà và uyển chuyển hơn rất nhiều. Dàn phản diện lần này thật sự đông đảo, những ác nhân từ các phần trước cũng có cơ hội được trở lại sân khấu của Rocksteady. Những pha giao tranh được trải đều qua các nhiệm vụ riêng biệt trong thành phố, như việc đi săn con rơi khổng lồ Man-Bat, hay phá hủy những căn cứ của đội quân Arkham Knight. Hoặc là, chắc các bạn cũng biết tôi đang muốn nói về cái gì rồi phải không nào? Chính xác, bạn vẫn sẽ được đi săn mấy cái cúp Riddler Trophy. Rất nhiều lần khác. Những câu đố của tên người dấu hỏi đầy khó chịu này cũng được nằm rải rác trong game. Thế nhưng lần này bạn sẽ có cơ hội được đấm Riddler ra bã sau khi hoàn thành nhiệm vụ liên quan đến hắn. Đúng rồi, đấm và đấm vào mặt hắn. Xin lỗi vì tôi có hơi quá khích ở đoạn này. Và chúng ta không thể không nhắc đến tên ác nhân bí ẩn đóng vai trò chủ chốt trong mạch truyện chính, Arkham Knight. Mọi chuyện sẽ dần được hé lộ vào phút cuối của game. Và sự cải tiến đặc biệt nhất mà chúng tôi muốn nói đến chắc chắn là chiếc Batmobile hoành tráng của Batman. Nó đã chính thức xuất hiện trong tựa game nhờ vào những bàn tay đầy phép màu của Rocksteady. Chiếc Batmobile to lớn vĩ đại, ác chiến hơn hẳn phiên bản cũ của nó trong Arkham Asylum, được thiết kế vô cùng phù hợp để tham gia vào những chuyến đi săn tội phạm. Thêm vào đó, người chơi sẽ được cung cấp chuỗi nhiệm vụ riêng xoay quanh chiếc xe hầm hố này. Thậm chí, nhiều người còn đùa vui rằng Arkham Knight lần này chẳng khác gì World of Tanks cả. Quay trở lại với tựa game, ban đầu đội ngũ phát triển đã đưa chiếc xe vào bản đồ của Arkham City để thử nghiệm cơ chế. Kết quả cho thấy, đường phố trong Arkham City quá chật chội để cho chiếc Batmobile có thể tung tăng chạy khắp nơi một cách thoải mái. Vậy nên chúng ta đã có một thành phố rộng rãi, có chiều sâu hơn trong Arkham Knight. Ngoài ra, bạn có thể lái xe húc đổ cây cối hoặc húc văng xe của tội phạm mà không gặp bất kỳ trở ngại nào cả. Điều này đã tạo nên một trải nghiệm chân thật và bá đạo nhất từ trước đến nay. Thành phố trong game đã được mở rộng, lớn gấp 5 lần so với Arkham City, đồng thời được chia ra thành nhiều địa điểm khác nhau kèm theo những đặc trưng riêng. Để hạ màn cho trilogy một cách hoành tráng, Batman sẽ phải đối đầu với rất nhiều thử thách cam go phía trước. Và tất nhiên, anh cũng sẽ cần một bộ giáp mới và những nâng cấp khác bên cạnh chiếc Batmobile. Thiết kế lần này cũng bổ sung thêm những mảnh giáp trên vai của Batman, cho cảm giác cứng cáp và ngầu hơn hẳn. Arkham Knight cũng là game đầu tiên trong series sử dụng engine mô phỏng vật lý Apex, nhằm thể hiện tốt hơn về mặt chuyển động đối với những vật thể như vải vóc. Đặc biệt là áo choàng của Batman khi nó chuyển động trước gió và trong những pha combat. Chế độ multiplayer và fast travel của phần Origin trước đó cũng đã bị loại bỏ để người chơi tập trung hơn vào phần chơi đơn của game. Thay vào đó là chế độ dual play.
khi người chơi có thể luân phiên chuyển đổi giữa các cặp đấu như Batman Nightwing, Batgirl Robin để tạo ra những pha phối hợp đẹp mắt trong combat. Trước thời điểm phát hành game, thì vào tháng 2 năm 2015, một bản tiền truyện được chắp bút bởi Peter J. Tomasi đã được ra mắt. Tập truyện là cầu nối giữa các sự kiện của Arkham City và Arkham Knight. DC cũng cho ra mắt những bộ truyện khác nhằm quảng bá cho game. Tiêu biểu là novel nói về cốt truyện của game do tác giả Mark Wolfman đảm nhiệm, novel Batman Arkham Knight, The Riddler's Gambit của Alex Irvine và Batman Arkham Knight Genesis. Và bây giờ, xin mời các bạn hãy đến với khoảnh khắc mà các Batfan đã mong chờ nhất vào thời điểm đó. Vào ngày 23 tháng 6 năm 2015, Batman Arkham Knight đã chính thức ra mắt trên các hệ máy PlayStation 4, Xbox One và PC sau 2 lần bị delay trước đó. Tựa game đã trở thành trò chơi bán chạy nhất trong tháng 6, đồng thời có tốc độ tẩu tán nhanh nhất trong năm, phá vỡ kỷ lục trước đó do The Witcher 3 từng nắm giữ. Game đã về nhì trong danh sách trò chơi bán chạy của năm 2015, chỉ sau Mortal Kombat 10. Và tất nhiên cũng là game được tiêu thụ nhanh nhất của dòng Arkham. Tưởng chừng như mọi thứ sẽ trôi qua thật là êm đềm, nhưng điều đó đã không xảy ra trên nền tảng PC, khi bản game trên hệ máy này đã nhận về vô số những lời chỉ trích từ người hâm mộ vào thời điểm ra mắt. Với những vấn đề kỹ thuật khác nhau, như số lượng bug nhiều vô kể, hiện tượng giật lag thường xuyên xảy ra, tốc độ khung hình tối đa chỉ là 30 FPS và thậm chí giảm xuống còn 10 khi anh rơi đang bay lượn hoặc lái xe Batmobile. Một trong những con chip mạnh mẽ nhất thời điểm đó là GeForce GTX 970 cũng không thể gánh nổi tựa game một cách trơn tru. Đã có vô số những ý kiến vùi dập tựa game một cách thậm tệ trên nền tảng Steam vào năm ấy. Ngay lập tức, thông tin này đã đến tai nhà phát triển. Vào ngày 24 tháng 6 năm 2015, Warner Bros đã thông báo tạm dừng việc bán phiên bản Arkham Knight trên PC để tiến hành giải quyết những vấn đề liên quan đến hiệu suất, đồng thời đề xuất hoàn trả tiền cho những game thủ đã mua game trên hệ máy này. Và có thể nói là trong khoảng thời gian còn lại của năm, Warner Bros và Rocksteady đã phải gồng mình để tập trung tung ra những bản vá nhằm cứu lấy phiên bản Arkham Knight trên PC. Và họ đã không làm người hâm mộ như chúng ta thất vọng. Cuối cùng tựa game cũng đã có thể chạy thật ổn định trên hệ máy PC. Mặc dù đã xảy ra những sự cố kỹ thuật ngoài ý muốn, nhưng nhìn chung Rocksteady đã thành công khi đưa đến tay người chơi một tựa game thật chất lượng với nền đồ họa và gameplay không hề lỗi thời, ngay cả khi tính đến thời điểm bây giờ. Đây cũng có thể được coi là một cái kết viên mãn cho trilogy mà họ đã xây dựng xuyên suốt 6 năm vừa qua. Đồng thời, game cũng đã trở thành một trong những cái tên tiên phong vĩ đại nhất trong thể loại game siêu anh hùng. Thấm thoát gần một thập kỷ đằng đẵng trôi qua, sau cái ngày mà Arkham Knight chào tạm biệt người hâm mộ, đã có vô vàn những cú hit về game siêu anh hùng được ra mắt, tạo nên một thời kỳ vô cùng hoành tráng. Và rồi cũng đã đến thời điểm người anh hùng của chúng ta quay trở lại. Suicide Squad Kill the Justice League, một tựa game do chính Rocksteady phát triển, cũng đã nhân cơ hội này mang Batman trở lại. Và trên tất cả, đây sẽ là lần cuối cùng chúng ta được nghe giọng nói của Batman từ cố diễn viên Kevin Conroy. Vậy nên, chúng ta hãy cùng chờ đợi tựa game này ra mắt vào ngày 2 tháng 2 năm 2024 sắp tới nhé. Và đây cũng là kết thúc của video. Chúng tôi mong rằng các bạn đã có một khoảng thời gian thật bổ ích trong chặng cuối của hành trình tìm hiểu về series Batman Arkham. Nếu bạn có những giây phút thoải mái với đêm chơi game, đừng quên để lại một like và subscribe để ủng hộ chúng tôi nhé. Nếu bạn có góp ý điều gì, thì xin hãy comment hoặc gửi về địa chỉ email mà chúng tôi đã để ở phần mô tả nhé. Rất cảm ơn các bạn đã xem hết video này. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúng tôi là Đêm Chơi Game.